Nhìn lại một chút về hành trình tình yêu của họ nhỉ? Để hiểu rõ hơn bối cảnh, mọi chuyện bắt đầu từ The Remix 2015, đúng không? Cái chương trình hòa âm ánh sáng ấy, họ là một đội rất ấn tượng. Vâng, chính xác. Từ đó là bắt đầu có những đồn đoán về chuyện hẹn hò. Nhưng mà cả hai thì cực kỳ kín tiếng, gần như không chia sẻ gì về chuyện riêng tư cả. Đúng thế. Mất khá nhiều năm đấy, công chúng mới dần dần kiểu như là chắc chắn hơn qua những lần hiếm hoi họ bị bắt gặp đi cùng. Rồi đến đầu năm 2020 thì có một đám cưới khá là bất ngờ, bí mật, giản dị ở Đà Lạt. Một đám cưới rất ấm cúng và riêng tư. Và sau khi kết hôn thì họ vẫn giữ đúng cái phong cách